Alan Wake được lấy cảm hứng từ Resident Evil. Các nhà phát triển tại Remedy Entertainment chia sẻ rằng Alan Wake hay được lấy cảm hứng từ dòng game Resident Evil của Capcom. Các nhà phát triển của Alan Wake hay mới đây đã chia sẻ với các game thủ rằng trò chơi kinh dị sắp ra mắt của họ được lấy cảm hứng từ một thương hiệu kinh dị đồng nghiệp, đó là Resident Evil của Capcom. Thông tin này đã được tiết lộ bởi đạo diễn của trò chơi, người đã thảo luận về một số nguồn cảm hứng mà nhóm đã lấy khi tạo ra Alan Wake 2. Theo anh, việc triển khai này được thực hiện để khiến người chơi cảm thấy rõ được sự nguy hiểm của mọi thứ xung quanh và sự yếu đuối của bản thân. Đó là điều mà Resident Evil có thể làm được trong các phần game của nó. Phần tiếp theo của Alan Wake là một trong những tựa game rất được mong đợi của năm nay. Hơn một thập kỷ sau khi phát hành trò chơi đầu tiên, Alan Wake 2 sẽ ra mắt vào tháng 10 tới các game thủ. Đoạn trailer giới thiệu của Alan Wake 2 vào tháng 5 đã cho cộng đồng game thủ được thấy lối chơi gợi tưởng rất nhiều đến các tựa game kinh dị sinh tồn khác, chẳng hạn như dòng game Resident Evil đã nói ở trên, đặc biệt là các bản game remake gần đây của series. Việc này có những giá trị lợi ích riêng và đạo diễn của Alan Wake 2 là Kyle Rowley đã mô tả nguồn cảm hứng mà Remedy lấy từ nhận quyền thương mại của Capcom. Trong một cuộc phỏng vấn với tạp chí Edge, đạo diễn Rowley của Alan Wake 2 đã thảo luận về cách phần tiếp theo sử dụng các trò chơi Resident Evil gần đây làm tài liệu tham khảo để tạo ra bầu không khí căng thẳng và khó chịu. Rowley đã chỉ ra cụ thể cách sử dụng các phối cảnh và góc camera được sử dụng trong các trò chơi như Resident Evil 2, nơi nó giúp xây dựng một thứ gì đó ngột ngạt và làm cho kẻ thù có vẻ to hơn và người chơi cảm thấy dễ bị tổn thương hơn. Cái yếu tố kinh dị sinh tồn của Alan Wake 2 đã được thể hiện khá rõ ràng thông qua đoạn trailer với việc Remedy đã rời khỏi lối kể truyện kịch tính đơn thuần của trò chơi đầu tiên. Phần tiếp theo cũng được lấy cảm hứng một phần từ True Detective, một bộ phim truyền hình được giới phê bình đánh giá cao khác. Alan Wake 2 đang chuẩn bị ra mắt vào tháng 10 này, thời điểm đặc biệt bận rộn với game thủ khi mà có vô số các bạn phát hành trò chơi mới trong năm nay. Mặc dù vậy, Remedy Entertainment cho biết rằng họ quan tâm đến việc Alan Wake 2 là sản phẩm tốt nhất có thể hơn là sự cạnh tranh mà nó phải đối mặt trong tháng đó. Ngoài ra, có những lo ngại khác đã được game thủ đặt ra về việc Alan Wake 2 chỉ là bản phát hành kỹ thuật số, nhưng Remedy cũng đã chắc chắn với quyết định đó. Các nhà phát triển cho biết việc phát hành Alan Wake 2 chỉ ở dạng kỹ thuật số sẽ cho phép có thêm thời gian để hoàn thiện trò chơi mà không phải lo lắng về việc gửi phiên bản chính đi sản xuất đĩa game cho bản phát hành vật lý. Hãy cùng chào tựa game ra mắt liệu nó có thể đáp ứng được các kỳ vọng của game thủ hay không.